khám phá hồ Pedro. Pedro, hồ nước có màu xanh đẹp nhất hành tinh. Nằm ở vườn quốc gia Banff, Pedro là một trong những hồ nước đẹp nhất tại Canada. Hồ Pedro được đặt theo tên Bill Pedro, một người hướng dẫn đường mòn trong khu vực Banff. Xung quanh hồ là những dòng sông băng có niên đại từ hơn 45 đến 125 triệu năm tuổi. Hồ được nuôi dưỡng bởi nước sông băng từ hồ Cuprun và Pedro Glacier. Hồ Pedro nằm ở độ cao 1.860m, nước thường bị đóng băng từ tháng 11 đến đầu tháng 6. Hồ Pedro có nước mang màu xanh ngọc bích tuyệt đẹp. Vào mùa hè, một lượng đáng kể của dòng chảy băng xuống hồ. Màu xanh này được hình thành bởi những hạt băng lấp lánh hòa quyện vào trong nước. Hồ Pedro giống như một dải băng vắt qua những ngọn núi tạo nên một vẻ đẹp hùng vĩ. Bạn có ấn tượng với công thức tạo màu nước độc đáo của hồ Pedro không?